Xin chào, mình là Lý Excel. Video này sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý một vấn đề mà nhiều bạn gặp phải khi chúng ta kết nối giữa Webhook Messenger với cả N8N thông qua API. Thì đợt trước mình có làm một cái clip để là kết nối Webhook Messenger với cả N8N á. Thì mình không bị, nhưng mà có một số bạn ấy nhắn mình bảo là khi mà bạn ấy nhắn tin á thì Facebook nó trả lời liên tục những cái con bot nó trả lời về trang các bạn liên tục. Đấy. Thì ở đây có một bạn ấy cũng nói là cái vấn đề này nó gặp bởi vì Facebook nếu mà chúng ta không phản hồi lại cái post request của nó thì nó sẽ gửi lại cứ mỗi 20 giây một lần. Đấy. Và ở trong comment cũng như là có một số bạn nhắn tin cho mình thì các bạn cũng gặp cái lỗi tương tự, là nó bị lặp lại. Thế thì cái vấn đề ở đây là gì và cách sửa ra sao? Thì ở đây vấn đề nó là cái này. Đây, ở trên Stack Overflow ấy, và ở trong cả cái tài liệu ấy, thì nó có nói là cái này nó sẽ yêu cầu chúng ta phải gửi lại một cái trạng thái, đấy là cái mã là 200. Đó, khi mà chúng ta nhận được cái webhook event đấy, thì cái đấy nó sẽ để xác thực đấy là chúng ta cái webhook của chúng ta vẫn hoạt động bình thường và Facebook nó sẽ không tiếp tục nó gửi về để nó kiểm tra nữa. Thì ở trên này trong tài liệu nó cũng có nói này, đấy là cái endpoint của chúng ta sẽ phải trả về một cái phản hồi là 200 ok đấy. Và ở đây thì nó bảo là trong 5 giây trở xuống. Và ở trong này cái cốt mẫu của nó cũng bảo là đây, nếu mà chúng ta nhận được này đấy, thì chúng ta sẽ phải phản hồi một cái mã trạng thái là 200 và chúng ta sẽ gửi cho nó một cái text gì đấy, chẳng hạn như là event receive ở đây đấy. Thế thì chúng ta sẽ sửa cái này ở trong N8N như thế nào? Thì hiện tại nhá, thì sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là có một số bạn ấy gặp cái lỗi đấy ấy, thì bạn ấy nhờ mình. Thì cái lúc mà mình xem xong mình bảo bạn ấy update lên phiên bản mới nhất thì nó không bị nữa. Đấy, có một số bạn đang dùng phiên bản 1.7 thì khi mà các bạn ấy chỉ cần đi update nó lên cái bản mới nhất, mình không nhớ bản bao nhiêu. Đây, nó có phiên bản này. Thì lúc các bạn update lên tầm khoảng 1.8 thì nó không bị nữa. Thì mình nghĩ là do lúc đấy ở trong cái phần khi mà nhận webhook thì nó sẽ mặc định nó phản hồi một cái code 200 rồi. Đấy, nhưng mà còn trường hợp mà một số bạn vẫn bị nhá, thì ở đây chúng ta sẽ làm đúng theo cái tài liệu của Facebook thôi. Đấy là ở đây chúng ta sẽ cần phải thêm một cái đấy là respond to webhook, nhưng chúng ta sẽ respond cho cái post ở đây bằng cách như nào? Bằng cách đấy là để đảm bảo là nó sẽ return được trong vòng 5 giây. Thì thường là chúng ta sẽ đưa nó đến cuối cùng, đúng không? Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ cần phải return nó thật là nhanh. Thế nên là các bạn có thể return luôn ngay từ đầu. Đấy, các bạn có thể kéo nó từ cái nốt này luôn. Đấy, và chúng ta sẽ chọn vào đây đấy là respond to webhook. Thế thì chúng ta sẽ respond cái gì? Chúng ta sẽ đi respond cái này. Chúng ta sẽ đi respond một cái text. Đấy, để mà chắc chắn thì các bạn có thể để sang cái nốt thứ hai này. Sau đấy chúng ta sẽ chọn là respond to webhook. Và trong này chúng ta sẽ chọn đấy là text này. Đấy, và các bạn sẽ viết vào đây cho mình một cái ví dụ như là các bạn có thể viết là event receive ở đây. Mình sẽ copy và mình sẽ paste vào này. Và ở trong phần add option ở đây các bạn sẽ phải chọn cho mình đấy là response code và các bạn sẽ để đây là 200. Thì có nghĩa là ở đây chúng ta sẽ trả về cái status là 200 rồi. Đó. Ok. Và bây giờ nhá, mình sẽ lưu cái này lại thôi. Thì mình sẽ đi nhắn tin. Đấy, nhắn tin chẳng hạn như là hello. Đó. Khi mình nhắn là hello ở đây thì nó sẽ trả lời là ok, hello, how can I help you? Và khi mình kiểm tra trong này phần execution này, thì đây là cái execution của mình, và các bạn thấy không, nó chạy cho cả những cái này và nó phản hồi lại cái webhook ấy rồi. Thì lúc này là nó sẽ không còn bị cái tình trạng nó gửi liên tục nữa. Đó, thì đấy là cái cách để các bạn có thể sửa được cái vấn đề là webhook nó bị gửi liên tục nhé. Còn nếu các bạn đã thử làm theo cả hai cách đấy rồi mà vẫn bị nó gửi liên tục thì các bạn có thể comment hoặc là các bạn có thể nhắn trực tiếp cho mình rồi chúng ta sẽ cùng nhau sửa nhé.